PH gigabit series. Rộn sụt đây này tụi khné ngàyនេះគឺខ្ញុំមានការងារមួយថ្ងៃនេះដែរគឺយើងទៅផ្លាស់ប្ដូរ switch ចំនួនមួយគ្រាប់ switch PoE gigabit 24 port ដោយសារតែអា switch ចាស់ហ្នឹងគឺវាអត់ដឹងថាវាមូលហេតុអីទេយើងអត់តកំណត់សម្គាល់វាបានថាវាបញ្ហាអីចឹងណាអានេះគ្រាន់តែស្ថិតនៅក្នុងការតេស្តរបស់យើងតែប៉ុណ្ណោះហើយឥឡូវនេះយើងចាប់ដើមមុនការដូរយើងដាក់កាហ្វេមួយកែវសិនអីចឹងណាឥឡូវនេះយើងចាស់ដូរ switch មួយគ្រាប់ទៀតនេះខ្សែថ្មីវាកាត់អីវាបានជាអាសាដោនដូរនេះវាcũng tầm ban 2 ឆ្នាំវាខ្សែដោនដូរវិញដូរទៅដូរមកហើយបិទមកបិទទៅដូរនេះវិញដាក់ចាស់វិញដែរanh tao lại đọt sân tiếp này đọt sân này thầy lời thằng chụp em tiếp lời thằng chụp em chụp em cao Trong cắt như vậy thì đồ power thì trong cắt như vậy thì tất cả vì down thay vìបញ្ហាមកពីពីលោកខ្សែក៏វាមិនលោក
mình lớn để mình thử tập thử ít thực sai nó lại bị đan chứ mà sai nó lại bị đan vì mình thử tập thì trong mình thừa cho mà đi của bạn nó như em snap chắc anh em xem đầu với mọi người rồi đây chết đó không chưa đúng được sai rồi cái đảo tầm mút tầm 4 nữa tầm 2 gì vậy đó vì soi khối này vì việc soi khối lên gạch khổ à mọi đồ về đột hot xì đủ đột over đột hot xì
switch sẽ ra switch trắng ra bị bộ lại ghế đạo rồi vô display như muối đây là bây giờ đổ ở môi tiếp bên đây đã đào tiếp cho bên này mà bị ấy trong như mà nó bị bên hai display bên hai speaker thì ngồi thì tí thà PC thường kháng thời đóng sẽ chỉ sử dụng môi đây tiếp về họ bị trông như vậy khổ được rồi đá nè cắt cho bột lá như start cắt khổ như vậy start còn vẫn người ta switch về start start lên sau cái gọi là chỉ ta sẽ là tháng thế này tao gì cả kìa đồ sao vào vời của mình vậy tiếp nó khâu sự thông tin này phải đồng play đâu rồi đó ok